Hello. Cô sẽ quay tiếp cái bài về âm a. Các con sẽ cùng luyện nhé. A a a a. Các con nhớ là phải luôn luôn đọc cái âm cuối ra nha. Đọc âm cuối chúng ta đang luyện để cho nó quen nhé. A. Ok. A a a. Rồi. A a cat. G a gap. A map. R a rat. R a rat. S, s. Cái miệng căng ra các con nha, nhiều bạn cái chúng ta không có mở miệng căng ra, đọc cái âm nó chưa chuẩn nha. S, giống như chúng ta cười mà bạn đưa hai cái khóe môi của chúng ta là căng ra. S, a sat. Ch, ch, ch. A tat. Z a zap. Z a zap. Tur tur tur. A trap trap. Okay. Cừ cừ cừ. A cừ lạ cừ lạ. Clap clap. Ừ ừ ừ. A ừ a lạ lạ lạ. Ừ a a nạ. Sờ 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 sờ. A slap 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 slap. A cat. G a gap. A map. R a rat. S a sat. T a tat. Z a zap. Tur a trap. Cl a clap. A lap. A nap. Slap slap. Ok, bye bye các con, nhớ là thu âm gửi vào để cô sửa bài nhé. Bye.